Kính chào các bạn ngày hôm nay, thứ Tư ngày 26 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin bị phản đối, Nghệ An lên tiếng bác bỏ tin xuyên tạc về tượng Lenin. Mới đây, nhà cầm quyền tại Nghệ An đã lên tiếng bác bỏ tin xuyên tạc về tượng Lenin ở thành phố Vinh sắp được khởi công xây dựng cho người dân chiêm ngưỡng và dự kiến vào tháng 3 này sẽ hoàn thành. Và tỉnh Nghệ An cho biết tượng Lenin cao 3 mét được đúc ở Nga sẽ được đưa về thành phố Vinh khi dự án này hoàn thành và dự kiến vào cuối tháng 3 năm nay. Theo thông tin công bố của báo chí Việt Nam hồi cuối tuần qua, đây là công trình đã được sự đồng ý của Trung ương, của tỉnh Nghệ An và thành phố Vinh đang triển khai xây dựng. Đây là hình ảnh tượng đài Lenin tại Hà Nội. Dự kiến tượng đài sẽ đặt ở ngã 5 của thành phố Vinh với tổng diện tích dự án khoảng 4.300 m². Tượng đài có chiều cao 3 m, đúc bằng đồng, được chế tác tại tỉnh Ulyanovsk của Liên bang Nga, sau đó vận chuyển về Nghệ An. Báo Việt Nam trích đăng từ tỉnh ủy Nghệ An thông báo như vậy. Công trình này là thể hiện mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa tỉnh Nghệ An, quê hương của Bác Hồ vĩ đại, và tỉnh Ulyanovsk, quê hương của Lenin, vị lãnh tụ phong trào cộng sản và công nhân quốc tế, đồng thời thể hiện tình hữu nghị giữa hai nước Việt và Nga. Đây là nội dung được thông báo trên báo chí Việt Nam. Trên mạng xã hội Việt Nam, thời gian qua đã có một số ý kiến phê phán công trình này. Việc đầu tiên bị nêu ra là chi phí cao cho công trình ở một tỉnh rất nghèo. Báo Thanh niên xác nhận rằng kinh phí xây dựng vườn hoa, đài phun nước cho công trình này lên đến hơn 8 tỷ đồng Việt Nam. Nay, báo Việt Nam đã nói thêm, lãnh đạo Ban tuyên giáo tỉnh ủy khẳng định thông tin trên mạng xã hội những ngày qua không chính xác, xuyên tạc với dụng ý xấu. Tuy nhiên, tỉnh Nghệ An không nói thông tin không chính xác đó là điều gì. Và lý do thứ hai, cũng theo những người chỉ trích, là sự lỗi thời của nhân vật Lenin, biểu tượng của mô hình cộng sản ưa bạo lực ở Nga sau năm 1917. Đây là hình ảnh thêm một tượng Lenin mới bị cấu đổ ở Ukraine. Một bài đăng trên báo tiếng Việt ở Hungary hồi năm 2014 cho rằng tôn thờ Stalin hay Lenin đều là sùng bái cá nhân mù quáng. Ngoài ra, Lenin trước sau như một sự ủng hộ áp dụng bạo lực cách mạng như một phương tiện cần thiết và tiên quyết để giải quyết những mâu thuẫn trong xã hội và chính trị. Sự độc đoán và phi dân chủ đó của ông đã khiến cho những người gương mặt lớn cùng lý tưởng như Rosa Luxemburg hay văn hào Maxim Gorky phải kêu trời. Sau khi Liên Xô đã giải tán, nhiều nước Cộng hòa từng thuộc Liên bang Xô Viết đã cho kéo đổ tượng Lenin và coi đó là biểu tượng của nền thống trị áp bức từ Moscow. Hồi năm 2017, nhiếp ảnh gia Nils và nhà văn Sebastian cho ra cuốn Đi tìm Lenin, nói về hiện tượng hàng nghìn tượng Lenin đã bị xóa sổ ở Ukraine. Tuy nhiên, cũng có hiện tượng ngược dòng như hồi năm 2018 ở Tajikistan. Theo Radio Odyssey, một pho tượng Lenin từng bị gãy tay ở Satut, miền nam của Tajikistan, được Hội đồng Hồi giáo địa phương quyên tiền để trùng tu. Ngoài khu vực Liên Xô cũ, hiện ở Tampere, Phần Lan vẫn có một bảo tàng Lenin. Còn tại chính nước Nga, dư luận về Lenin vẫn chia rẽ. Và một số tiếp tục ủng hộ để thi hài của ông trong lăng ở Moscow. Nhưng con số đông đảo hơn lại muốn đưa đi chôn. Đây là hình ảnh vị trí xây dựng tượng đài Lenin gần phòng xuyến giao nhau giữa 5 con đường lớn ở trung tâm thành phố Vinh. Theo hãng truyền thông quốc tế RT.com hồi tháng 9 năm 2017, điều tra dư luận tháng 4 năm đó nói 58% dân Nga muốn đưa Lenin đi cải táng một cách đúng đắn. Dòng ý kiến này cho rằng cách duy trì xác ướp của người đã quá cố là không phù hợp với phong tục và chính thống giáo của Nga. Nhìn chung, di sản tàn khốc của thời kỳ chế độ Cộng sản hình thành ở Liên Xô vẫn gây chia rẽ ngay trong dân chúng và trí thức của Nga. Mới đây nhất, thẩm phán Tòa án Hiến pháp Nga Konstantin nói nước Nga ngày nay không nên tiếp quản các di sản tội ác của chế độ Cộng sản thời Liên Xô.
Sự hiện diện của Lenin qua tượng tại Hà Nội và trong sách báo tranh ảnh của nhà nước Việt Nam lại có ý nghĩa hơi khác. Đó là việc khẳng định vai trò lãnh đạo duy nhất toàn bộ của Đảng Cộng sản Việt Nam tổ chức vẫn theo đường lối Leninist. Về mặt văn hóa, hiện tượng này có vẻ ngày càng mang tính tín ngưỡng bản địa ở Việt Nam hơn là có liên quan đến chuyển biến lịch sử hậu Xô Viết ở châu Âu và khu vực Liên Xô cũ. Và bên cạnh hàng ngàn ý kiến chỉ trích dự án bị xem là phi lý, quái gở này, có khá nhiều người đã soạn thư ngỏ gửi lãnh đạo tỉnh Nghệ An qua mạng xã hội. Một trong số đó là nhà văn Đoàn Bảo Châu. Ông Châu giới thiệu cuộc thảm sát gia đình Hoàng đế Nga cuối cùng của nước Nga vào ngày 18 tháng 7 năm 1918. 11 thành viên của Hoàng gia đã bị bắn chết rồi bị tưới 176 lít axit để làm thi thể biến dạng trước khi dùng 400 lít xăng để đốt, nhằm khắc họa bản chất Lenin, người chỉ đạo cuộc thảm sát tàn bạo này rất dã man. Đây là hình ảnh gia đình Sa Hoàng Nga Nikolai II đã bị Lenin cho người bắn chết rồi bị tưới 176 lít axit để làm thi thể biến dạng trước khi dùng 400 lít xăng để đốt. 80 năm sau, Boris Yeltsin, cựu đảng viên Đảng Cộng sản Liên Xô, tổng thống đầu tiên của Liên bang Nga đã xác định. Và ông nói, đó là tội ác ghê tởm. Vụ thảm sát là một trong những điều đáng xấu hổ nhất của lịch sử nước Nga. Ông Yeltsin cho rằng tổ chức cải táng các nạn nhân vô tội là một cách chuộc lỗi. Vụ thảm sát vừa kể là kết quả của một sự cực đoan, chia rẽ xã hội Nga thành chúng ta và họ. Theo ông Yeltsin, đã đến lúc phải kết thúc thời đại của máu và bạo lực ở Nga. Sau khi thuật lại một trong những tội ác của Lenin, nhà văn Đoàn Bảo Châu đề nghị chính quyền Nghệ An cân nhắc tại sao nhiều nơi trên thế giới như 14 quốc gia từng thuộc Liên bang Xô Viết, các quốc gia thuộc khu vực Đông Âu, Mông Cổ, Trung Quốc, Bắc Triều Tiên thi nhau đập bỏ tượng đài Lenin. Tại sao dân chúng Liên bang Nga hiện nay liên tục đề nghị đưa Lenin ra khỏi lăng từng xây dựng cho ông ta? Và ông Bảo Châu còn lưu ý, theo thời gian, sự phán xét Lenin sẽ càng ngày càng quyết liệt và thẳng thắn hơn. Facebook Nhất Chi Mai nói thêm, Lenin là một kẻ tàn bạo, một kẻ tội đồ của nhân loại. Chẳng lẽ chính quyền tỉnh Nghệ An dựng tượng Lenin vì tôn thờ bạo lực, giết chóc? Và Facebook ông Bùi đã nhắc lại thêm, Lenin là một người khởi xướng mô hình nhà nước xã hội chủ nghĩa kiểu Xô Viết. Người ta ước đoán trong thế kỷ 20, các nhà nước cộng sản đã giết chết hàng trăm triệu người và Lenin phải chịu trách nhiệm trước nhân loại về tội ác này. Và điều đó có ngay cả tại Việt Nam. Và giống như ông Đoàn Bảo Châu, ông Nguyễn Ngọc Chu cũng khuyên chính quyền tỉnh Nghệ An nên cân nhắc. Sở dĩ Putin, Tổng thống Nga hiện nay chưa thực hiện mong muốn của dân chúng Nga đưa Lenin ra khỏi lăng và đi chôn. Bởi vì vẫn còn một số người mù quáng liên quan đến quá khứ của Lenin. Nói cách khác, việc đưa Lenin ra khỏi lăng là tất yếu nhưng sẽ do các thế hệ lãnh đạo nước Nga sau Putin thực hiện. Dựng tượng đề cao Lenin vừa làm khó cho Putin, vừa làm tổn thương dân chúng Nga. Đây là hình ảnh cụ bà ở xã Tân Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã được xã trao phong bì, bên trong chỉ có 10.000 đồng để mừng thọ Tết Canh Tý 2020. Thông tin này đã được ông Phạm Văn Chính, Bí thư Đảng ủy xã Tân Thành, huyện Yên Thành, Nghệ An xác nhận. Rất nhiều người cảm thấy sốc vì số tiền này có giá trị nhỏ hơn $0,50. Ông Chu chất vấn tiếp, tại sao chính quyền tỉnh Nghệ An lại đi ngược chiều với xu hướng chung của cả Nga lẫn thế giới? Tại sao vinh danh một cá nhân mà đồng bào ông ta muốn gạt bỏ như tẩy xóa một vết nhơ? Tại sao không dựng tượng vinh danh tổ tiên mà vinh danh một người như Lenin và tạo nên khó khăn cho hậu sinh khi chắc chắn con cháu chúng ta phải dỡ bỏ nó đi? Tại sao dựng tượng Lenin mà không trưng cầu ý kiến của dân chúng Nghệ An xem họ có muốn hay không? Bà Đỗ Thị Hòa nhận xét tiếp, không chắc chính quyền tỉnh Nghệ An yêu mến Lenin. Vấn đề là kế hoạch thực hiện này được thượng cấp phê duyệt thì thực hiện sẽ có tiền. Bị chỉ trích mà có cơ hội phết phẩy thì vẫn hăm hở mà làm thôi. Rất nhiều người đồng tình với nhận xét này. Chẳng hạn như một người tên là Ngọc đã nói, đã ăn mày dĩ vãng thì không quan tâm đến nguyện vọng của nhân dân, cảm xúc của người khác và xu thế của thời đại.
Và bất kể thế nào, chắc chắn sẽ có một tượng đài vinh danh Lenin ở trung tâm thành phố Vinh. Sau khi bỏ thời gian tra cứu trang Lenin.Ruslan, Trần Hậu cho biết trước năm 1991 trên toàn thế giới có 14.290 pho tượng đài Lenin với nhiều kích thước khác nhau. Nhưng đến nay thì đã bị đập bỏ rất nhiều, dọn dẹp và chỉ còn chưa tới một nửa, tức là 7.194 chiếc vẫn còn. Tuy tượng đài Lenin ở Nghệ An sẽ khiến con số này tăng thêm một, nhưng thêm một là vì đầu cơ chính trị và tham nhũng, chứ không phải vì kính trọng lãnh đạo giai cấp vô sản trên toàn thế giới. Đây là hình ảnh trao dê giống cho một hộ nghèo ở xóm Trung Độ, xã Tân Hợp, Tân Kỳ, Nghệ An. Khi bất bình nhưng không thể cản được các công bộc tìm mọi cách xâu xé tiền của mình. Bên cạnh chỉ trích, dân chúng Việt Nam thường bỡn cợt. Những bỡn cợt kiểu như Mộ Nguyễn Đức nếu tượng mang tên Lenin mà có diện mạo Lê Duẩn thì cũng được. Cũng cùng họ Lê và cũng cùng Đảng Cộng sản tự biết không thể cản được việc xây dựng tượng đài Lenin vì đó là cơ hội để cả hệ thống chấm bút. Ông Phạm Thành Hưng mong rằng xây dựng xong tượng Lenin hóa ra tượng cụ Lê Đình Kình. Sự kiện ở Nghệ An xây công viên tưởng niệm và xây tượng Lenin khiến hàng chục ngàn người sử dụng mạng xã hội truyền cho nhau xem lại thông tin. Vào năm 2018, Nghệ An chỉ thu được 12.691 tỷ đồng, trong khi chi tới 23.780 tỷ đồng. Như vậy là thâm hụt rất nhiều. Khoản thiếu hụt do chênh lệch thu chi là hơn 11.000 tỷ đồng. Ấy tất nhiên là phải tiếp tục đi xin như đã và đang và sẽ còn xin hỗ trợ tiếp tục. Một người tên là Trung Trần đã thử tính nếu lấy 11.000 tỷ chia cho 365 ngày và nhắc nhở mọi người mỗi ngày toàn quốc đang phải cấp cho Nghệ An khoảng 30 tỷ đồng để chi tiêu và Nghệ An lại tiếp tục hăm hở dựng tượng Lenin. Rất cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Tư ngày 26 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video này cho nhiều người biết, cũng như bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ tiếp tục tường thuật tới các bạn những bản tin mới nhất và trung thực nhất những gì đang diễn ra tại Việt Nam và trên thế giới. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin.